Hello anh em, thì hiện tại Delta XVNC chính thức đã bị cập nhật nên video này mình sẽ lên cho anh em bản Delta XVNC fix cập nhật mới nhất. Do bản Delta XVNC này không phải bản chính thức nên anh em phải cài thêm login thì mới dùng được. Khi nào Delta XVNC có bản update chính thức mới nhất mình sẽ lên cho anh em ngay. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em cách cài login Delta XVNC. Đầu tiên anh em phải tải hai file này về, một là bản Delta XVNC và một bản login VNC. Anh em cài đặt bản Delta XVNC trước cho mình. Cài đặt bản Delta X xong anh em tiếp tục cài đèn bản login cho mình. Cài đặt bản login VNC xong anh em đăng nhập tài khoản VNC của anh em vào. Sau khi đăng nhập vào xong anh em tiếp tục cài đè bản Delta X VNC nữa là có thể chơi như bình thường. Ok, chúc anh em thành công, nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha, cảm ơn anh em.